nghĩ khác đi mà vui sống. Này bạn, khi gặp phải chuyện đau buồn không như ý, hãy nghĩ rằng cuộc sống chính là một lần phải vượt qua chúng. Chúng ta tay không đến với cuộc đời này, thì khi ra đi cũng tay không. Khi đến không mang theo hạt cát, khi đi cũng không mang đi một áng mây nào. Khi ta bất mãn với cuộc sống của mình, ta hãy nghĩ đến những người nghèo khổ, kém may mắn hơn. Biết đủ mới là hạnh phúc. So với người bệnh, hạnh phúc của ta là sống khỏe mạnh. So với người đã khuất, hạnh phúc của ta là còn sống. Muốn sống tốt thì tâm ta phải đơn giản. Khi cảm thấy không vui, ta hãy tự hỏi rằng giả sử ngày mai vô thượng đến với mình, thì hôm nay mình nên sống vui hay sống trong giận vật? Nghĩ kỹ rồi, ta sẽ không buồn nữa. Khi tức giận, ta hãy nghĩ rằng liệu mình có cần khổ tâm vì một người không đáng hay không, hay mình cứ ăn ngon ngủ ngon, chăm sóc tốt bản thân là được rồi. Khi muốn toan tính, ta hãy nhớ lại rằng con người tay không đến với thế gian này. Tại sao phải tính toán thiệt hơn? Tại sao ta không chịu nhường một bước? Nói nhiều sẽ làm tổn thương người khác. Tính toán nhiều sẽ tự làm mình tổn hại tinh thần. Một đời người thật ra chỉ cần không làm chuyện phải hổ thẹn với lương tâm, cứ sống tự tại, an nhàn đã là đáng quý. Cuộc sống vội vã, kiếp người bé nhỏ, quay đầu lại đã hết nửa đời người. Thời gian trôi nhanh như bóng câu ngoài cửa sổ. Chớp mắt một cái, nhìn quanh mình chẳng còn lại mấy ai. Thời gian không đợi một ai. Một sớm sợi gương thấy tóc ta đã bạc màu. Hồng trần có khác nào cõi mộng. Bằng chứng của điều này là khi ta muốn tìm lại ngày hôm qua, thì hôm qua đã là mộng. Trong cuộc sống, hãy biết rằng có những cuộc chia ly chưa kịp chuẩn bị đã không còn gặp lại. Có những cuộc tình chưa được hạnh phúc đã cảm nhận niềm đau. Có những lời hứa chưa kịp thực hiện đã không còn cơ hội. Có những quyết định chưa kịp đưa ra đã không còn giá trị. Có những lỗi lầm chưa kịp sửa chữa đã quá muộn. Có những sự việc chưa kịp buông bỏ đã không còn tồn tại. Có những kiếp nhân sinh khi đánh mất thân người đã không còn cơ hội trở mình, rơi vào khổ đau, đọa xứ. Thời gian vốn dĩ không dừng lại. Cơ hội chỉ đến vào một thời điểm nhất định. Ai tỉnh thức sẽ biết nắm lấy cơ hội đó. Không để cuộc đời mình là những chuỗi ngày chìm trong nuối tiếc. Khi còn khỏe mạnh, ai cũng nghĩ rằng ngày tháng còn dài, cơ hội tương phùng không thiếu. Nhưng ai biết chăng, đời người như ánh chớp giữa hư không. Nhân sinh vốn là cơn ảo mộng. Đời người là một phép trừ, gặp nhau một lần cũng chính là trừ bớt đi một lần. Bởi tham vọng nên đời nhiều đau khổ. Bởi tin nhầm nên mới có tổn thương. Bởi đạm bạc cho nên đời hạnh phúc. Bởi tùy duyên nên vui cười mọi lúc. Bởi chân tình nên phó mặc tranh đua. Bởi bình an xem nhẹ chuyện hơn thua. Bởi buông xả nên bốn mùa tự tại. Vạn vật trong thế gian đều theo vòng luân chuyển. Đã giữ không được thì đừng cố chấp làm gì. Bám chấp
cái còn lại chỉ có nỗi cô đơn và đau thương tận cùng. Người biết cách trân trọng và buông bỏ đúng lúc mới có cơ duyên gặp những điều tốt đẹp hơn. Bước vào đời, trước nên học cách dùng trái tim bình thản, nhìn nhận vấn đề được và mất, thì cuộc sống sẽ thư thái và tự tại. Sự sung túc và hạnh phúc trong đời vốn rất đơn giản. Nhiều người chưa cảm nhận được là do suy nghĩ quá phức tạp. Trên đời vốn có nhiều phương cách sống khác nhau, khó lòng phân định tốt xấu hay do tuyệt đối. Thông thả thì có sự yên tĩnh và niềm vui nhẹ nhàng. Bận rộn sẽ có sự náo nhiệt và lối sống nhanh nhạy. Bất cứ vấn đề nào cũng có hai mặt. Họa và phước luôn đi kế bên nhau. Cuộc sống là một hành trình, cũng như linh hồn luôn vận động để trưởng thành. Có những khoảnh khắc tưởng chừng như vô vị, nhưng đó là khoảnh khắc yên tĩnh của cuộc đời. Những nồng nhiệt có thể khắc sâu vào tâm trí, khiến con người thích thú. Nhưng vẻ đẹp của sự bình lặng cũng rất chân thật và lâu bền. Những tình cảm mãnh liệt nhất rồi cũng đến lúc dịu lại. Cuộc đời dù huy hoàng đến đâu cũng cần đến sự tĩnh lặng trong tâm hồn. Tâm thái một người tĩnh hay động không phụ thuộc vào hoàn cảnh, vì sự yên tĩnh thật sự vốn xuất phát từ nội tâm. Nó đến từ tấm lòng rộng mở và bao dung. Khi biết xem nhẹ những được mất của thế gian, tự nhiên sẽ thấu hiểu hai chữ bình an. Phước dày hay mỏng liên quan đến việc bạn xem nhẹ hay nặng những vấn đề được mất. Hạnh phúc nhiều khi không gắn liền với chuyện bạn có những gì, mà những hành động chia sẻ, nâng đỡ người khác mới tạo sự hoan hỷ trong tâm hồn. Một người nếu suốt ngày chỉ biết tính toán hơn thua, cuộc sống chắc chắn sẽ rất mỏi mệt. Người có tấm lòng rộng mở, cầm lên được thì bỏ xuống được. Không quá quan trọng những được mất phàm tình, thì có gì phải loạn tâm. Người có tính cách bình tĩnh thì đối diện vấn đề gì cũng không hoảng loạn. Như loài hoa đẹp, dù gặp bão giông vẫn giữ được mùi hương của nó. Tâm tĩnh thì thư thả và hạnh phúc với hiện tại. Người có sự định tĩnh sẽ dễ cảm nhận những tốt đẹp hiện hữu quanh mình. Nếu không vui thì cũng đừng buồn. Ai trong đời cũng từng ít nhiều phải nghe những lời không hay từ người khác nói về mình. Người mạnh mẽ sẽ làm lơ, không bận tâm miệng lưỡi thế gian. Người ủy mị, yếu đuối sẽ cảm thấy những lời ấy như những mũi tên xoáy vào đầu, khiến họ mất hết tự tin và suy sụp tinh thần. Bạn là người mạnh mẽ hay yếu đuối? Nếu bạn luôn để người khác tác động dễ dàng đến tâm lý của mình, thì bạn cũng như một ngọn lửa. Họ chỉ cần chạm vào tự ái của bạn là sẽ bùng cháy ngay. Đừng dại dột để người khác điều khiển. Cũng đừng tự làm cho cuộc sống của bạn phức tạp thêm. Bạn có thể không vui, không hài lòng khi người khác nói này nói nọ về mình, nhưng cũng đừng buồn để giữ vững tâm lý. Đó chính là cách sống của người thông minh. Hãy thuộc lòng 3 câu sau đây để sống an vui. 1. Người yếu đuối sẽ trả thù. 2. Người mạnh mẽ sẽ tha thứ. 3. Người thông minh sẽ lơ đi. Xin chắp đôi tay thầm lặng, ước nguyện cho ta, cho người, biết thương nhau rồi oán thán. An bình, có mặt người ơi.
Chúng ta đến thế giới này, ai cũng có những điều bất như ý, gặp nhiều việc không công bằng, đối diện với nỗi thất vọng và cả những niềm hâm mộ. Bạn hâm mộ sự tự do của tôi lại muốn được ràng buộc như bạn. Bạn thích chiếc xe của tôi ao ước có ngôi nhà như bạn. Bạn ngưỡng mộ công việc của tôi mơ ước sự nhàn hạ của bạn. Lúc còn nhỏ, ai cũng mong nhanh chóng thành người lớn. Lớn lên rồi mới nhận ra, lúc còn thơ đích thực là vô giá. Khi đi học thì muốn được đi làm, ra làm việc mới biết thời cấp sách là giai đoạn hạnh phúc nhất. Còn độc thân thì hâm mộ người ta có đôi. Kết hôn rồi mới hoài niệm sự tự do của một mình. Chúng ta vẫn thường thích phóng tầm mắt qua phía bên kia ngọn đồi, ngưỡng vọng người khác mà quên mất hạnh phúc trước mắt, để thời gian trôi qua rồi lại tiếc nuối. Mỗi khi nhìn ngó xung quanh, chúng ta thường chỉ thấy những cái được của người, rồi thương cảm bản thân. Trên thực tế, ai cũng có những điều được mất. Mọi sự việc đều có hai mặt ưu và khuyết khác nhau. Người muốn thành công phải chấp nhận hy sinh. Người thích độc lập phải tự mình lo liệu lấy. Trời mưa mát mẻ thì phải có buồn sình. Cuộc sống bình yên thì ít điều mới mẻ. Tốt xấu là do mọi người lựa chọn, không có gì là viên mãn hoàn toàn. Thời gian và sức lực, mọi người đều hữu hạn như nhau. Hãy sáng suốt tập trung vào những điều mình cho là đúng. Đã lựa chọn rồi thì hết lòng với nó. Đừng so sánh hay phân vân. Chỉ có trân quý những gì đang có trước mắt, sống trọn vẹn với hiện tại, thì không phải hối hận khi nhìn lại quá khứ. Làm người đừng nên quá tính toán. Núi cao thì sẽ có núi cao hơn. Người giỏi cũng có người giỏi hơn. Bạn toan tính cũng chỉ được một lúc, chứ không thể tính mãi cả đời. Bạn có thể qua mặt quân tử, nhưng khó lòng đề phòng tiểu nhân. Nên thôi, cứ thẳng thắn hết lòng, để có nhiều bạn bè, còn mình thì vui vẻ. Làm người đừng cứ mãi tranh giành những món lợi. Chẳng ai ngu ngốc cả. Bạn chiến thắng đôi khi nhờ người khác nhường. Bạn chiếm được là bởi có kẻ không cần đến. Nên đừng bao giờ tự cho là thông minh. Chỉ là người đời không thích hơn thua với cách làm của mình mà thôi. Làm người, nếu không giúp đỡ thì cũng đừng cứ suốt ngày ức hiếp người thật thà. Trên đời này, người thật thà không bao giờ dùng thủ đoạn hại ai, không biết nói lời ngon ngọt, lừa gạt, mà chỉ hết lòng chăm lo công việc, hiền lành lương thiện. Làm người, đừng bao giờ tùy tiện đánh giá bất kỳ ai. Mỗi cá nhân có cách sống và nguyên tắc khác nhau. Đừng bao giờ lấy tiêu chuẩn của mình đi đo lường kẻ khác. Ai cũng có điều khó xử, ai cũng có lúc phạm sai lầm. Đừng chỉ biết vạch lá tìm sâu, đi bêu xấu lỗi lầm thiên hạ. Làm người, thành thật không có gì sai. Người chân thành mới kết giao được tri kỷ. Lòng chân thành mới giữ được tình cảm lâu bền. Làm người, lương thiện không bao giờ thiệt thòi. Người lương thiện thì bạn bè cũng hiền lành. Tâm lương thiện thì phước đức tự hiện bày, và làm gì cũng thuận lợi. Áo giáp của lương thiện. Lòng lương thiện rất đáng quý, nhưng nếu không sáng suốt, rất dễ trở thành nhu nhược. Chúng ta đều biết lương thiện là lựa chọn,
đối với người nên cư xử hòa thuận, khi gặp việc cần có lòng khoan dung. Nhưng xã hội ngày nay nếu không khéo léo linh hoạt, rất dễ trở thành đối tượng bị lợi dụng. Gặp người nghèo khổ đang đói rét, bạn giúp một bữa cơm là đã giúp họ giải quyết vấn đề lớn. Chắc chắn bạn sẽ được cảm ơn. Nhưng nếu vì vậy mà cho cơm mỗi ngày, họ sẽ quen và xem như thường lệ. Thời gian lâu dần, quen nhận rồi sẽ cảm thấy một bữa ăn là quá ít. 2 bữa không đủ, 3 bữa vẫn chưa thỏa mãn lòng dạ kẻ tham lam. Dù bạn có tận lực hết lòng, cũng như đem muối rải vào biển chẳng thấm vào đâu. Nên biết, trên thế giới này, nếu bạn tốt đến độ không giữ lại chút gì cho mình, sẽ khiến đối phương được nước làm tới. Lòng dạ yếu mềm, dễ bị người khác đòi hỏi. Khoan dung quá đà, sẽ bị đánh động không biết nhìn người, gặp ai cũng giúp. Nhiều khi dung túng cho thói xấu, khiến thiện ý giúp đỡ ban đầu kết thành hậu quả không đẹp. Bạn tốt như vậy, nhất định phải giúp tôi. Bạn tốt như vậy, chắc chắn không thể cự tuyệt tôi. Bạn tốt như vậy, sao có thể thấy tôi cần mà không cứu? Rất nhiều khi chúng ta sẽ nghe những câu nói dạng này. Một số người có thể vì nể mặt hay vì thể diện mà không đành từ chối. Nhưng nghĩ kỹ sẽ thấy, tôi tốt là nhất định phải giúp bạn sao? Không lẽ phải giúp bạn tôi mới được xem là người tốt? Cho nên nếu được, hãy là một người lương thiện sáng suốt và có lập trường, biết sử dụng trí tuệ trừng phạt điều xấu, biểu dương việc tốt, hiền lành dễ thương với những người xứng đáng, cương vị sắc bén với những điều tiêu cực. Luôn nhắc bản thân nuôi dưỡng một trái tim lương thiện, nhưng tùy người tùy việc mà thể hiện các mức độ khác nhau. Vì nếu mình không có nguyên tắc, người ta sẽ đánh mất giới hạn. Khi làm việc tốt mà không có nguyên tắc, giúp đỡ lâu ngày sẽ trở thành gánh nặng. Một trái tim lương thiện, có tầm nhìn sáng suốt mới là điều đáng quý. Nếu chỉ có lương thiện mà không biết bảo vệ mình và những người xung quanh, rất khó đi xa trong thế giới này. Vì vậy, áo giáp bảo vệ người lương thiện chính là trí tuệ và nguyên tắc. Có 2 thứ này mới có sức mạnh tiến xa trên con đường thiện nguyện. Cầu chúc mọi chúng ta đều có đủ 2 điều trên, để trần gian không có ai vì lương thiện mà đánh mất niềm tin vào con người, vào cuộc đời và cuộc sống. Sau cơn mưa, cậu bé phát hiện một con ốc sên nhỏ ở bên đường. Cậu ngồi xuống cầm nó lên, nhẹ nhàng đặt vào trong bụi cỏ. Bà nội nói với cậu bé, đừng có chạy lung tung con nhé. Cậu bé quay đầu lại và hưng phấn trả lời, dạ, cháu đang giải cứu ốc sên. Nó nằm giữa đường đi ạ. Rất nguy hiểm. Cháu sẽ đưa nó về nhà. Bà nội muốn tìm hiểu cháu, liền hỏi, ốc sên biết cháu cứu nó sao? Cậu bé trả lời, nó chắc là không biết. Vậy cháu làm chuyện tốt này chẳng phải không công sao? Ai mà biết cháu cứu ốc sên chứ? Cậu bé lập tức nói, cháu tự mình biết là được rồi. Cứu được một con ốc sên, cháu thấy rất vui bà à. Câu nói đơn giản này của đứa trẻ ẩn chứa hàm ý triết học nhân sinh sâu xa. Ta làm việc tốt không phải vì để người khác biết. Thậm chí người được ta giúp cũng không cần biết. Tự ta biết là được rồi. Thiện niệm
chính là yếu tố cơ bản nhất để duy trì tâm hồn bình an, ổn định và gắn kết người với người, gắn kết ta với thế giới chung quanh. Người phương Tây có khái niệm phổ biến về vòng tuần hoàn của việc tốt. Người phương Đông tin vào luật nhân quả. Khi làm điều tốt, bạn sẽ nhận lại được điều tốt. Khi làm điều xấu, bạn sẽ nhận lại điều xấu. Đừng khinh chê điều thiện, cho rằng chưa đến mình, như nước nhỏ từng giọt, rồi bình cũng đầy tràn. Người trí chứa đầy thiền, do chất chứa dần dần. Trích từ Kinh Pháp Cú. Có cặp vợ chồng già kia, bà lão đều đặn mỗi chiều làm lễ gõ mõ tụng kinh, còn ông lão thích lao động và ngồi nhìn người đi qua lại. Bà lão vốn khó tính và sạch sẽ. Ông lão hiền lành, rất hay bỏ quên và đánh rơi đồ đạc. Thế nên ngày nào bà lão cũng nhắc ông đánh rơi thứ gì kìa. Đôi khi bà lão đang ngồi thiền hay tụng kinh thì ông lão làm rơi đồ, tạo ra tiếng động lớn, khiến bà giật mình, khó chịu. Lúc đó bà lão lại trách mắng ông không phản ứng gì cả. Việc đó cứ lặp đi lặp lại. Rồi có một lần, khi hai ông bà cùng nhau dọn dẹp nhà cửa, ông lại làm rơi đồ. Bà lão la ông rất thậm tệ. Ông nghe bà la xong, liền nhẹ nhàng nói: "Bà đánh rơi thứ gì kìa?" Bà lão giật mình nhìn quanh, nhưng không thấy rơi thứ gì. Bà liền quay lại lớn tiếng với ông: "Tôi đánh rơi cái gì chứ?" Ông lão nhẹ nhàng nói: "Bà đánh rơi sự bình an, sự tĩnh lặng của bà." Cuối mỗi ngày, bà lại đều đặn tìm lại sự bình an của mình bằng cách tụng kinh gõ mõ, rồi sau đó bà lại đánh rơi nó ngay lập tức mà chẳng hề nhận ra. Bạn biết không, một thầy tu và một người bình thường đều có sự bình an như nhau, vì sự bình an không phụ thuộc hoàn toàn vào việc bạn tụng kinh hay cầu nguyện. Sự bình an cũng không bị ảnh hưởng bởi những khó khăn hay vất vả của cuộc sống, mà phụ thuộc vào tính cách và cách sống của chúng ta. Sự bình an đến từ sự thực hành không phản ứng, không phản kháng, không chống đối những cảm giác mà ta ghi nhận được. Ta hay chê cuộc đời méo mó. Sao ta không tròn ngay từ trong tâm? Khi ta trách móc, phê phán ai đó vụng về, khiếm khuyết, thì chính ta đã vụng về đánh rơi sự bình an của mình trước rồi. Không nhìn ngó người khác thì không thương cảm bản thân. Không lưu luyến quá khứ sẽ không ảo tưởng tương lai. Để tâm trong hiện tại tất sẽ bình an. Ở đời, nhân phẩm lấy chính trực làm quý, tâm địa lấy lương thiện làm chủ, tích đức lấy bố thí làm trọng, hành thiện lấy hiếu thuận làm cao, tình cảm lấy chân thành làm gốc, học vấn lấy thông suốt làm thầy, lời nói lấy rõ ràng làm chuẩn, hành động lấy thận trọng làm luật, ẩm thực lấy thanh đạm làm ngon, làm người lấy uy tín làm nền tảng, làm việc lấy tận tâm làm điểm xuất phát. Uy tín. Sống ở đời cần phải giữ uy tín. Dù nghèo khó đến đâu, cũng đừng bao giờ mượn tiền rồi biến mất. Dù khó khăn thế nào, cũng nên giữ tròn những gì đã hứa. Dù có việc bạn cũng phải nói rõ ràng, đừng im lặng ngó lơ. Dù chỉ là một cuộc hẹn, làm người phải đường đường chính chính, làm việc nên minh bạch, rạch ròi.
đừng bao giờ đánh mất sự tin tưởng của người khác đối với mình. Được ai đó tin tưởng chứng tỏ trong mắt họ bạn có giá trị nhất định. Nghèo khó trắng tay nhiều khi không đáng sợ bằng mất hết uy tín và danh dự. Vào đường cùng nhiều khi không nguy hiểm bằng dám làm không dám chịu. Kỳ thực mọi thứ đều có thể làm lại từ đầu nếu còn uy tín. Ở đời đừng bao giờ lấy bụng ta suy ra bụng người. Suốt ngày soi mói người khác, dễ quên mình vốn cũng không hoàn mỹ. Chỉ quan tâm khuyết điểm của người khác, sẽ không thấy bản thân cũng còn nhiều giới hạn. Chăm chăm bình phẩm chuyện đúng sai thiên hạ, nhiều khi quên mất mình cũng chẳng phải thánh nhân. Làm người, đầu đội trời chân đạp đất. Hành vi có chính trực mới đi được thẳng đường. Làm việc không ép người, không lừa ai, gìn giữ sự ngay thẳng mới có được kết quả tốt và lâu bền. Trong phép cư xử cũng nên học cách thay đổi vị trí, tập nghĩ cho người khác. Thông thường muốn đạt được, trước phải biết cho đi. Mong muốn người thông cảm, cần có lòng bao dung. Muốn ai đó quan tâm, nên học cách trân trọng. Muốn người khác tôn trọng, cần có lòng tự trọng. Làm việc nên có sự cảm thông. Bạn nghĩ đến việc khó xử của người khác, người ta cũng sẽ quan tâm đến vấn đề của bạn. Mình chịu ra tay giúp khi người cần, chắc chắn sẽ có sự hồi đáp tương xứng. Người với người vốn không cùng cơ thể, nên không bao giờ hiểu hết được lòng nhau. Có những việc bạn cảm thấy đơn giản, nhưng đối phương lại thấy áp lực nặng nề. Có nhiều việc người cho rằng không đáng phải nhắc tới, nhưng lòng mình lại canh cánh không quên. Chúng ta không phải họ, nên góc nhìn nhận vấn đề không giống nhau. Phương cách suy nghĩ cũng có nhiều khác biệt. Nên khi tiếp xúc với người khác, điều khó mà cũng quý nhất là biết đứng trên lập trường của đối phương mà suy xét. Từ đó bạn có thể xem trọng những vấn đề mà họ quan tâm, rồi tìm cách giải quyết nhẹ nhàng nhất có thể. Hai người giao lưu với nhau, trạng thái tốt nhất là: bạn hiểu sự nhiệt tình của tôi, dù khó khăn bao nhiêu vẫn muốn giúp bạn hoàn thành tâm nguyện. Tôi biết lời bạn định bày tỏ, nhưng lặng im, trân trọng giữ tình cảm đó trong lòng. Con người không ai thập toàn thập mỹ. Công việc không phải lúc nào cũng thuận gió xuôi lòng. Làm người ai chẳng có lúc gặp khó khăn. Qua lại lâu ngày cũng có thể phát sinh hiểu lầm. Nếu biết thay đổi vị trí mà suy xét, phiền phức sẽ giảm xuống. Thật lòng đối đãi với nhau, tình nghĩa sẽ đậm sâu. Bốn chữ giúp ta sống nhẹ nhàng, an nhiên. 1. Nghe. Khi ta quyết định lắng nghe một người đang khổ, tức là ta đã chấp nhận đóng vai thầy thuốc để chữa trị tâm bệnh cho họ. Dù ta không phải là nhà tâm lý, nhưng với lòng chân thành và thái độ đúng đắn, chắc chắn ta sẽ giúp được người kia ít nhiều. Hơn nữa, bản thân mỗi người cần phân định rõ đúng sai, phải trái. Nhưng nếu không lắng nghe người khác, bạn khó mà xác định được. Lắng nghe để biết lòng người ý ta, để tìm cách đối nhân xử thế, khắc phục điểm yếu, phát huy điểm mạnh. Âu cũng là mang lại lợi ích cho chính mình. 2. Nhẫn. Nhẫn
trở thành cách cư xử trong mối quan hệ giữa con người với con người và mối quan hệ giữa con người với mục đích, lý tưởng. Trong mối quan hệ giữa con người với con người, nhẫn là nhẫn nhịn. Trong mối quan hệ giữa con người với mục đích, lý tưởng, nhẫn trở thành nhẫn nại. Nhẫn chính là sự tu dưỡng đạo đức và tu dưỡng phẩm hạnh. Nhẫn không đồng nghĩa với việc bị người ta chà đạp. Nhẫn là để tự cảnh tỉnh bản thân, không nóng giận để rồi làm những việc sai trái. Tức giận không những hại sức khỏe, tổn thương tinh thần, mà còn đánh mất đi giá trị đích thực trong con người bạn. 3. Thiền. Thiền chính là cách để bản thân thanh thản và tĩnh lặng nhất. Thiền gắn liền với sự tĩnh tâm. Do đó, không nhất thiết phải ngồi khoanh chân mới gọi là thiền. Tĩnh tâm là không suy nghĩ gì, chỉ đơn giản vậy thôi. Khi gặp bế tắc trong cuộc sống, bạn có nói nhiều, than vãn nhiều cũng chẳng thể khiến sự việc tốt hơn. Thay vào đó, đôi khi nên im lặng, nói ít đi, lắng nghe nhiều hơn, để tự mình điều chỉnh tâm thái của mình. Cũng có khi, người nói nhiều quá sẽ đánh mất vẻ đẹp của sự yên lặng. 4. Nhẹ. Càng xem nhẹ mọi điều mọi việc, tâm ta càng thanh tịnh, càng ngập tràn hạnh phúc. Danh lợi, vật chất đều chỉ là phù du, chẳng thể mang theo khi lìa xa cõi đời. Mọi buồn tủi giận hờn sớm muộn rồi cũng qua đi, chỉ còn ta với ta. Vậy sao không xem nhẹ mọi thứ, học cách buông bỏ để mọi phiền não bị thổi bay nhanh chóng. Có đôi khi niềm hạnh phúc giữ tâm hồn ta dịu dàng, và lắm khi lòng nhẫn nhục giúp đời ta được bình an. Có khi gặp nhiều nghịch cảnh giúp ta mạnh mẽ kiên cường, đối diện muộn phiền bất hạnh, khiến lòng thêm lớn hiểu thương. Hạnh phúc từ khi biết cách nhìn. Tâm ta bị nặng xuống và khổ đau tìm tới với ta, thường là vì ta thấy ai cũng xấu, cũng đáng nghi. Nhưng ta quên đi một điều hết sức quan trọng trong đời sống, rằng ta nghĩ xấu cho ai là tâm ta xấu trước, ta nghĩ tốt cho ai là tâm ta tốt trước. Ta chỉ có hạnh phúc và thoải mái, đầy nghị lực để sống khi ta nghĩ được rằng mọi người chung quanh ta không ai xấu cả. Nếu có chăng chỉ có cái tâm ta xấu khi nó đang nghĩ xấu về một người khác, và ta biết rất rõ rằng người kia xấu vì họ chưa có đủ điều kiện để biểu hiện cái tốt của họ ra đó thôi. Ta hãy thực tập nhìn vào những cái tốt của người để tâm ta có nhiều cơ hội đi lên. Ta thử thực tập 1 ngày, 1 tháng hay 1 năm, đừng thấy ai xấu cả. Thử xem tâm ta có nhẹ nhõm và thanh thoát hay không. Ta hãy phát tâm là một đốm lửa nhỏ giữa mùa đông, hay một giọt nước nhỏ giữa mùa hạ, để tâm ta có mặt trong tâm mọi người. Xa hơn thế, nếu không nhìn được cái tốt của người khác, thì ta nên tập nhìn mọi người với cái nhìn như thị, nghĩa là với cái nhìn như thể, như thế. Ánh nhìn càng đơn giản thì tâm thái ta càng trở nên trong sáng, nhẹ nhàng. Điều này thoạt nghe đơn giản, nhưng để có cái nhìn như thế lại không hề giản đơn. Xin sự sống cho tôi lần cơ hội
để tâm tình mở lối, biết khoan dung. Nhìn nhận thế không vội vàng kết tội, hiểu và thương, mong trải đến vô cùng. Để sống vui từng ngày. Đời người, nói dài cũng không quá dài, nói ngắn cũng không thật ngắn. Được sống một ngày chính là có phúc. Hãy trân quý từng phút giây, bởi thời gian một khi trôi đi sẽ không bao giờ trở lại. Làm người không cần thiết tự cho mình là đúng. Trái đất một khi chuyển động thì ai ai cũng phải chuyển động theo. Từ xưa đến nay, người làm càng đều không có kết cục tốt đẹp. Cho nên dù có khả năng, cũng nhất định phải bảo trì sự khiêm tốn, đúng mực. Làm thật tốt công việc của mình. Nếu là vàng thì tất sẽ lấp lánh ánh quang. Phiền não cũng đừng quên nở nụ cười. Gấp gáp cũng nhất định phải chú ý ngữ khí. Gian khổ cũng đừng quên kiên trì nhẫn nại. Mệt mỏi cũng không được quên phải yêu lấy bản thân mình. Cuộc sống đơn giản là cuộc sống hạnh phúc nhất. Làm người biết đủ thường vui, rộng lượng tha thứ. Sự tình gì cũng không thể nghĩ quá phức tạp. Tâm mang nặng nhiều thứ, ắt sẽ mệt mỏi. Đối với trí nhớ cần định kỳ xóa bỏ, đem những người và sự tình không thoải mái trong lòng xóa cho sạch hết. Con người có thể sống được một ngày chính là đã có phúc một ngày, cần quý trọng. Đời người ngắn ngủi mấy chục năm, đừng để bản thân mình phải ân hận tiếc nuối. Mặt trời mọc hướng đông, lặn hướng tây. Buồn cũng hết một ngày, mà vui cũng hết một ngày. Không để tâm vào những chuyện vụn vặt, thân tâm đều không thoải mái. Có một số việc nếu biết nhẹ nhàng buông xuống, ta sẽ thấy thoải mái. Có một số người nhớ kỹ nhớ sâu, chưa hẳn đã là hạnh phúc. Có chút đau khổ, xem nhẹ chúng, rốt cuộc cũng chỉ là giúp ta tôi luyện. Đường đời nhấp nhô, rèn luyện cho bản thân một phần ôn hòa. Mưa gió cuộc đời giúp bản thân giữ được nụ cười tươi. Cuộc sống chính là thông cảm cùng thấu hiểu, mang vui vẻ đặt ở trong lòng, lặng lặng hòa tan, chậm rãi khuếch tán. Như mây trời phiêu lãng, cảm xúc đến rồi đi. Em không là cảm xúc, cớ sao lòng lâm ly. Khi buồn như giọt nắng, mong manh rơi cuối chiều. Buồn đến đi rất vội, sao mang hồn cô liêu.